Việt Nam 4.000 năm lịch sử, đất nước của những chiến công bất diệt, của những con người kiên cường dựng nước và giữ nước. Tiếng chống hội non sông hôm nay vang lên, nối nhịp từ Bạch Đằng, Chi Lăng, Đống Đa đến mùa thu cách mạng năm 1945, khi cả dân tộc vùng lên giành độc lập. Âm vang lên đánh thức niềm tự hào lịch sử dựng nước giữ nước, khẳng định ý chí quật cường và sức mạnh đoàn kết muôn đời của dân tộc Việt Nam. Đàn quân Việt Nam đi chung lòng cứu quốc, bước chân dồn vang trên đường gập ghềnh xa. Bài hát ấy vang trong tim con, bài hát ấy là con mạnh mẽ phi thường, bài hát ấy khiến con dưng dưng khi đứng dưới cơn áo sao vàng. Bài hát ấy con nghe hôm nay là điều tuyệt vời thiêng liêng của cả dân tộc, cùng chiều người gắn bó câu ca Nước non Việt Nam